Để tránh cái bẫy của anh hai và bố cùng nhau bày ra, tôi chỉ đành giả vờ sập bẫy, tiếp quản nhà máy bia. Nhưng nguyên liệu ngũ cốc để nấu bia lại là một vấn đề lớn. Theo tôi biết, hồi nhỏ, chẳng phải cậu bị gia đình bỏ rơi ở đảo Tuần sao? Sao ngay cả chút đạo lý này cũng không hiểu? Nhưng các người đang đẩy cậu ấy vào đường cùng đấy. Cậu ấy đã chẳng còn liên quan gì đến nhà họ Hứa nữa. Hứa Lạc dẫn mọi người định rời đi. Khoan đã, xin các người. Xin hãy rút lại hợp đồng. Nhà máy bia này chúng tôi không cần nữa, được không? Giang Nhiên, đây không phải điều cậu muốn sao? Nếu không vì cậu, Hứa Văn Đông cũng đâu cần nhà máy bia này, đúng không? Vương Thu Nhã sau khi cảm thấy áy náy, liền nổi cơn giận dữ. Cô ấy cảm thấy những lời của Giang Nhiên chính là đang khiến cô ấy mất mặt. Là tôi, tất cả là lỗi của tôi. Tôi không nên tham lam. Hứa Văn Đông muốn nhà máy bia. Tôi xin lỗi mọi người. Tôi hứa, chỉ cần các người hủy hợp đồng, tôi sẽ lập tức biến mất khỏi Hứa Văn Đông. Được không, bố? Chuyện này để con xử lý nhé. Hứa Trường Thuận tiếp lời. Mục đích của anh ta rất đơn giản. Lúc Hứa Văn Đông ra tù không nể mặt anh ta, còn mắng Thu Nhã trên bàn ăn. Hứa Quang Tổ biết ý con trai, nhẹ nhàng gật đầu. Giang Nhiên, cậu cũng từng làm ăn, chắc hiểu hiệu lực của hợp đồng. Một khi đã ký, muốn hủy thì phải trả giá. Nhưng vì chúng ta quen biết, tôi có thể nhượng bộ. Nhưng tôi có một yêu cầu. Cậu nói đi, tôi sẽ đồng ý mọi thứ. Nếu không, cậu gọi Hứa Văn Đông ra đây. Bảo anh ta ngoan ngoãn xin lỗi từng người. Nhận lỗi, nếu anh ta thật lòng. Biết đâu chúng tôi mủi lòng, sẽ tha thứ cho sự ngu ngốc của anh ta. Nếu không, cậu quỳ ở đây thay anh ta. Để anh ta trốn sau lưng cậu, làm con rùa rụt cổ. Cơ thể Giang Nhiên đã ngừng run rẩy. Trong lòng cô ấy đã quyết định. Cô ấy thậm chí không quay đầu, cũng chẳng thắc mắc hay phản kháng. Trong mắt Giang Nhiên, mình chẳng có bản lĩnh gì. Đây là điều duy nhất cô ấy có thể giúp Hứa Văn Đông. Nhưng khi cô ấy định quỳ xuống, một giọng nói lạnh lùng vang lên từ phía sau. Chị dâu, đừng đó. Hoan Hoan cuối cùng cũng dám bước ra. Tôi tưởng cậu định làm rùa rụt cổ mãi. Thế này tốt hơn. Chuyện hợp đồng, cậu tự giải quyết đi. Xin lỗi ai trước? Tự cậu quyết định. Lại đây. Coi bộ cậu còn biết ai lớn ai nhỏ nhỉ? Hứa Trường Thuận tưởng Hứa Văn Đông sẽ xin lỗi mình. Bắt đầu đi, nhưng tôi nhắc trước. Phải thành khẩn. Thành khẩn cái đầu mẹ anh. Hứa Văn Đông quát lớn. Cái tát đã giáng xuống. Chỉ nghe bốc một tiếng. Hứa Trường Thuận, anh bị làm sao thế? Lúc thì xin lỗi, lúc thì quỳ. Con làm cả kịch bản. Sao, xem tivi nhiều hay đọc tiểu thuyết nhiều quá? Cậu dám đánh người? Đánh người thì sao? Tôi muốn tát anh từ lâu rồi. Anh cũng cút đi. Không thì tôi xử cả anh. Cậu to gan thật. Là trời rồi. Để tôi dạy cậu một bài học. Cứ tưởng tôi vẫn là Hứa Văn Đông 5 năm trước mà các người bắt nạt sao? Hứa Văn Đông, cút ngay. Một tiếng quát. Mọi người gần như đồng loạt run lên. Đi đến bên xe van. Mặt mày khó coi không tả nổi. Anh cũng thật là bị người ta tát một cái đã ngã. Bình thường tôi nói anh thế nào? Bảo anh uống ít rượu, tập thể dục nhiều. Giờ thì hay rồi. Ngay cả một ngón tay của Hứa Văn Đông cũng không bằng. Ôi trời! Tôi chẳng phải sợ đánh nhau làm ảnh hưởng đến em sao? Dù sao trong bụng còn có con mà. Hứa Trường Thuận nói cũng không sai. Con dâu, đừng so đo với loại người đó. Hôm nay chúng ta bán được nhà máy cho cậu ta, kiếm được khối tiền, nên vui mới phải. Vương Thu Nhã chẳng biết nói gì, nhưng nhớ lại vừa nãy ở nhà máy bia, Hứa Văn Đông oai phong đứng ra bênh vực Giang Nhiên. Trong lòng cô ấy bỗng dâng lên một cơn giận. Nhìn lại nhà máy bia Liên Hoa, Hứa Văn Đông dìu chị dâu sang một bên. Xin lỗi, đáng ra tôi nên ngăn chị. Nhưng tôi biết,
Nếu không để chị làm vậy, chị sẽ chẳng bao giờ nhận ra chúng ta đang đối mặt với loại người gì. Sao con người có thể xấu xa đến mức đó? Chẳng có lý do. Vì họ là con người. Đừng trách tôi để chị chịu ấm ức. Chị dâu không trách em. Chỉ lo cho em. Em vừa ra tù. Chẳng biết gì về. Nợ 7 vạn là khái niệm gì? Nó có thể đè trước người ta. Đều tại chị, nếu chị học hành nhiều hơn, thì đã không để em bị lừa. Chị dâu, chị thật sự nghĩ tôi không hiểu hợp đồng sao? Hả? Em hiểu sao? Hiểu mà sao còn ký? Thời này vàng đầy rẫy khắp nơi. Nhưng muốn nhặt vàng, cũng phải có bản lĩnh cúi xuống. Bản lĩnh đó chính là vốn của chúng ta. Giờ tôi vừa ra tù. Trong tay chỉ có vài trăm đồng. Là tiền tiết kiệm từ lao động cải tạo trong tù. Chừng đó tiền chẳng đủ làm gì. Cách duy nhất là vay tiền hoặc xin vay ngân hàng. Nhưng vay tiền thì chẳng ai cho. Vay ngân hàng cũng không được. Trong tình huống này, ký hợp đồng chuyển nhượng, lấy được nhà máy bia, chính là vốn lớn nhất của chúng ta. Nên trước khi ký hợp đồng, tôi đã tính toán mọi thứ. Chị dâu hiểu ý em. Nhưng cái giá này quá lớn. Chỉ cần có vốn, dù giá lớn thế nào cũng không sao. Đây là cách vận hành cơ bản khi làm ăn. Vân Đông, tiếp theo chúng ta làm gì? Khởi động gì? Chỉ có hai chúng ta. Đừng đùa nữa. Không đùa. Tối nay, hai chúng ta kiểm kê bia tồn kho. Kiểm kê xong, cô bán hết trước khi hết hạn. Rồi mai tôi đi mua nguyên liệu nấu bia. Chị thì đi tìm lại các nhân viên cũ. Nếu họ không đồng ý, tăng lương cho họ. Tăng vài đồng, tăng cả trăm. Giang Nhiên giật mình. Định hỏi gì đó, nhưng bị Hứa Văn Đông ngắt lời. Chị dâu, cứ làm theo sắp xếp của tôi. Những việc khác, cứ để tôi lo. Tối hôm đó, Hứa Văn Đông kiểm kê xong kho. Đến một quán ăn nhỏ. Vì nấu bia cần nhiều ngũ cốc, nên phải làm việc với lương trạm. Nhưng thời này, lương trạm là đơn vị sự nghiệp đàng hoàng. Không phải ai cũng với tới được. Hơn nữa, doanh nghiệp mua ngũ cốc cần giấy phép. Với tình cảnh hiện tại của Hứa Văn Đông, chẳng có điều kiện xin giấy phép. Nên anh ta nghĩ tới nghĩ lui. Nghĩ ra một cách đặc biệt. Nếu không mua được ngũ cốc, thì lừa thôi. Lúa mì 2 hào 4 một cân. Có thể nấu 500ml bia. Cộng thêm hoa bia, men, nước tinh khiết và các phụ liệu khác. Cùng chi phí đóng chai, nhân công, vận chuyển, chi phí mỗi chai khoảng 8 hào. Giá bán khoảng 1 đồng. Mỗi chai lãi 2 hào. Nếu dùng lúa mạch làm nguyên liệu, mỗi chai tiết kiệm được 7 đến 8 phân. Còn dùng ngô thì tiết kiệm được 1 hào 3. Hứa Văn Đông đang tính cần bao nhiêu ngũ cốc. Niêu Bưu dẫn một người đàn ông gầy gò từ ngoài bước vào. Anh Đông, Trần Cẩu tới rồi. Trần Cẩu nhìn chị cao tầm 1m7. Diện mạo bình thường. Nhưng ở Lão Sơn, thậm chí cả đảo Tần, chẳng tìm được ai lái xe giỏi hơn anh ta. Anh Đông, anh thật sự ra tù rồi. Tôi còn tưởng Bưu Tử lừa tôi. Tôi dựa vào Tiễn Chi Hoa, trả giá cao lấy nhà máy bia. Nhưng vì không quyền không thế, bị kẹt ở khâu ngũ cốc. Nên tôi mượn xe xịn. Dạ là 10 quyền quý. Cần đây làm gì? Vẫn trộm xe à? Anh Đông, đừng trêu tôi nữa. Hồi đó nếu không vì chữa bệnh cho mẹ, tôi đâu đi trộm xe. Nói ra tôi chưa chính thức xin lỗi anh. Trong tù nếu không có anh chăm sóc, chắc tôi đã bị Lý Long hành chết rồi. Thôi, đừng khách sáo với tôi. Mẹ cậu thế nào rồi? Chắc rồi, nếu tôi không vào tù, bà ấy có lẽ sống thêm được 2 năm. Anh Đông, tôi nghe Bưu Tử nói anh định làm vụ lớn. Anh em khuyên anh một câu. Vừa ra tù khó khăn lắm. Thôi dừng lại đi. Nhưng nếu anh cứ muốn làm, dù có vào nơi nguy hiểm tôi cũng giúp anh. Đừng nghe Bưu Tử dọa cậu. Tôi làm ăn đàng hoàng. Thật hay đùa? Thật chứ, nghe nói cậu làm ở xưởng sửa xe.
Có lấy được xe nào ra không? Chở tôi với Bưu Tử đi một chuyến. Chỉ có thế thôi à? Ừ, chỉ thế thôi. Tôi còn tưởng chuyện gì to tát. Cậu cần xe lúc nào? Mai, tốt nhất lấy xe xịn chút. Nhưng Mercedes hay Audi? Không thì Santana cũng được. Anh Đông, Mercedes hay Audi thì chịu. Chẳng đụng được chiếc nào. Nhưng Santana thì có một chiếc. Nhưng tôi hơi ngại. Sao thế? Chiếc Santana đó là xe của Cục Thời gian. Nghe sếp tôi nói, hình như có lai lịch lớn. Dặn tôi đừng đụng vào. Xe của Cục Thời gian thật à? Thật, biển số bắt đầu bằng chữ W. Đại diện cho Cục Thời gian. Người thường không hiểu, nhưng người trong nghề là biết. Vậy cậu mạo hiểm lấy xe ra. Tôi chỉ dùng nửa ngày là đủ. Mai 9 giờ tụ họp. Đến cửa trung tâm thương mại Tứ Phương Lộ. Cho tôi mượn Bưu Tử. Giao phó xong xuôi, Hứa Văn Đông trở về khu nhà tập thể. Lúc này đã 9 giờ tối. Giang Nhiên vẫn chưa ngủ. Hình như đang đợi anh ta. Việc giải quyết ổn thỏa chưa? Ổn rồi, Hứa Văn Đông mỉm cười. Lấy một nắm kẹo từ túi ra. Mua cho chị đây. Cảm ơn, đẹp quá. Hứa Văn Đông bất chợt nói một câu, làm Giang Nhiên hơi hoảng. Hôm nay tôi nghĩ cả tối. Lô bia đó có hơn 1.000 thùng. Chúng ta chẳng có kênh nào để bán. Hứa Trường Thuận rõ ràng đang giăng bẫy chúng ta. Chị dâu, đừng lo. Chuyện này tôi xử lý được. Em lúc nào cũng cho chị uống thuốc an thần. Nhưng chị còn lạ gì tình cảnh của em. Thôi đừng nghĩ nữa, nghỉ sớm đi. Mai tôi còn phải ra ngoài. Sáng hôm sau. Cửa trung tâm thương mại. Anh Đông, định đi đâu làm gì thế? Chúng ta sắp diễn một vở kịch lớn. Diễn kịch đi đâu? Đi gặp Lương Trạng. Vào thập niên 90, Lương Trạng đúng là đơn vị trọng điểm. Nhiều người chen lấn xô đẩy cũng chẳng vào được. Khi anh Nhiều Bưu và anh Hứa Văn Đông đến Lương Trạng, là 10 giờ 50 sáng. Dù chưa đến giờ nghỉ trưa, nhưng cổng Lương Trạng đã đóng chặt. Anh Đông, gọi tôi là gì? Hung thủ, nhớ kỹ. Cách xưng hô chính là bộ mặt, là địa vị. Một cái tên thôi cũng đủ khiến người ta suy nghĩ. Mà càng nghĩ nhiều, người ta càng dễ bị lừa. Anh Nhiều Bưu nuốt nước bọt. Anh ta đâu dám nghĩ nhiều. Anh Hứa Văn Đông lại dám đánh chủ ý lên Lương Trạng. Cậu vào từ cổng nhỏ. Bảo họ mở cổng. Nhớ là nói chuyện đừng khách sáo. Hiểu rồi, hung thủ. Mấy người chơi bài trong đó. Tưởng đây là đầu rừng nhà mấy người à? Xin làm phiền một chút. Cho hỏi anh là ai? Câu này anh đáng hỏi sao? Mở cổng ngay. Hai bảo vệ toát mồ hôi lạnh. Nhìn bánh sau của chiếc Santana. Một người thì thào. Ai thế nhỉ? Nói chuyện hùng hổ vậy. Biển số đầu W của Cục Thời gian, đúng không? Sao cậu biết? Trước khi vào làm, Giám đốc Tiêu đặc biệt dặn chúng ta phải nhớ mấy biển số đặc biệt này. Chứ cái, cậu quên rồi à? Ôi, tôi quên từ lâu rồi. Vậy còn đợi gì nữa? Mau báo cho trưởng trạm. Trong văn phòng, anh Chu Bình Khôn nhận điện thoại. Nhớ mày nhìn ra ngoài cửa sổ. Quả nhiên thấy một chiếc Santana vừa chạy qua. Do văn phòng là nhà ngang, nên anh ta dễ dàng nhìn rõ biển số. Đúng là xe của Cục Giám thị. Lao Tiêu, chúng ta với Cục Giám thị có liên hệ gì không? Chẳng phải họ quản thị trường, còn chúng ta quản ngũ cốc sao? Họ đến đây làm gì? Chẳng lẽ định kiểm tra gì? Đây đâu phải thị trường. Đúng thế, nên tôi mới tò mò. Anh Chu Bình Khôn vừa nói xong, cánh cửa bị đẩy mạnh, mà lực đẩy không nhẹ. Ai là trưởng trạm? Chào, tôi là Chu Bình Khôn, trưởng trạm ở đây. Hai vị là người của Cục Giám thị, đúng không? Cục Giám thị, anh Hứa Văn Đông hơi ngẩn ra. Còn anh Chu Bình Khôn thì càng bối rối hơn. Xe của các anh là xe Cục Giám thị, đúng không? Bưu Tử, chuyện gì thế này? Xe là của Cục Thời gian à? Khi đến Đạo Tần, bố tôi nói gì? Dặn đi dặn lại không được dây dưa với người địa phương.
Sao cậu lại lái xe của cục thời gian đến? Hung thủ, trước đó ai đó mời bố anh ăn cơm. Biết tôi là tài xế kiêm bảo vệ của anh, họ cứ khăng khăng lén cho tôi mượn xe, nói là tiện cho việc đón anh. Đúng lúc xe của chúng ta chưa tới, mà anh lại cần xe gấp, nên tôi đồng ý. Ai là ai? Không nói tên được à? Là hung thủ thôi. Anh Niêu Bưu khó xử nhìn anh Chu Bình Khôn và chị Tiêu Hồng, giả vờ như thật sự không thể mở miệng, mà anh ta càng thận trọng. Anh Chu và chị Tiêu càng thấp thỏm trong lòng. Nhưng dù vậy, anh Chu Bình Khôn vẫn đứng ra giải vây. Hung thủ. Trên quan trường khó tránh vài chuyện xã giao. Không cần để tâm, hung thủ, cho hỏi bố anh đang làm ở đâu? Trưởng trạm Chu, bố tôi vừa đến Thanh Đảo. Còn chức vụ gì thì tôi không nói đâu. Dù sao hôm nay đến đây cũng không phải để kết thân. Hung thủ nói đúng. Anh cần gì cứ nói thẳng. Nói lại yêu cầu thì hơi quá. Chỉ muốn bàn một vụ làm ăn với trưởng trạm Chu. Làm ăn gì? Mấy hôm trước tôi mua một nhà máy bia. Định làm ăn bia ở Thanh Đảo, mà Ngũ Cốc dĩ nhiên là nguyên liệu chính không thể thiếu. Nhà máy tôi mua ở Phú Lão Sơn nên tìm đến đây. Giờ thị trường bia đang ảm đạm. Kiếm được tiền không? Ha ha, trưởng trạm Chu, anh nhớ nhé. Loại người như tôi, một khi đã làm ăn, chắc chắn sẽ có chính sách đi kèm. Hung thủ, gần đây trên cao có chính sách mới gì không? Bố tôi cùng vài lãnh đạo thành phố. Hung thủ, chuyện này bố anh bảo tạm thời không được nói ra ngoài. Nói nhăng gì thế? Trưởng trạm Chu là người ngoài sao? Bảo tạm thời không được nói với người ngoài. Nói nhăng gì thế? Trưởng trạm Chu là người ngoài sao?